Để móc mẫu móc khóa này mình sẽ sử dụng các nguyên liệu như trên màn hình. Len có kích thước cỡ sợi là 1.5mm, kim có kích thước 2.0mm, một dây treo móc khóa và các loại hạt chai. Nào cùng nhau móc thôi. Mình sẽ sử dụng len màu vàng và trước hết mình sẽ tạo vòng tròn mã thuật. Móc lên 4 mũi bính. Bốn mũi bính này sẽ tương đương với một mũi kép và một mũi bính, cho nên mình sẽ đánh dấu vào mũi bính thứ 3. Rồi chúng ta sẽ móc vào vòng tròn mã thuật này một mũi kép đơn. Móc lên một mũi bính và móc vào vòng tròn một mũi kép đơn. Như vậy chúng ta sẽ lặp lại một mũi bính, một mũi kép đơn thêm 7 lần nữa. Lúc này mọi người sẽ đếm cái khoảng cách những cái khoảng trống này: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 và 9. Có được 9 khoảng trống rồi, mình sẽ móc một mũi bính và đồng thời mình rút cái sợi dây để thu nhỏ vòng tròn mã thuật lại. Gỡ kim đánh dấu ra và mình sẽ móc mũi dời vào cái mũi bính thứ 3 đó. Như vậy là mình đã kết thúc hàng móc thứ nhất và mình sẽ cắt luôn đoạn len này. Đây, dùng kim móc kéo cái đoạn len vừa cắt xuống phía dưới. Sau đó mình sẽ sử dụng len màu đỏ để nối vào. Chúng ta sẽ nối vào những cái khoảng trống bất kỳ này. Đây, mình sẽ nối ở đây nha. Rồi, kéo len lên. Sau đó mình sẽ móc một mũi bính. Và ở khoảng trống này mình sẽ móc vào đây một mũi đơn. Mọi người có thể đánh dấu mũi đơn này lại như thế này. Rồi chúng ta sẽ tiếp tục móc một mũi bính. Rồi qua khoảng trống tiếp theo này mình móc vào đây là một mũi kép đơn. Sau đó móc một bính và móc một mũi kép đơn. Sau đó lại móc một bính và móc một mũi kép đơn vào cùng khoảng trống đó nữa. Rồi chúng ta lại tiếp tục móc một bính. Như vậy là chúng ta đã tạo xong được một cánh hoa. Và mình sẽ lặp lại cái đoạn này, cái cụm này nè, ở những cái vị trí còn lại để tạo thêm 4 cánh hoa nữa. Thì trước hết mình sẽ móc ở đây là một mũi đơn và một mũi bính. Qua khoảng trống tiếp theo chúng ta sẽ móc một mũi kép và một mũi bính, lặp lại 3 lần. Đó, như vậy là mình cũng tạo được cánh hoa thứ hai. Bây giờ mình sẽ tiếp tục làm cho hết hàng này.
Sau khi móc xong cánh hoa cuối cùng, mình sẽ gỡ kim đánh dấu và mình móc mũi dời vào đây để kết hàng. Chúng ta sẽ kéo một đoạn len ra và cắt len. Mình lấy kim khâu len này xỏ vào. Rồi, chúng ta sẽ giấu cái đoạn len thừa này đi. Như vậy là chúng ta đã móc xong bông hoa. Bây giờ mình sẽ tiến hành làm những cái toàn tan để trang trí. Như vậy chúng ta đã cùng nhau móc xong một mẫu móc khóa hình bông hoa mini như thế này. Cảm ơn các bạn đã xem hết video và cùng mình móc len ngày hôm nay. Chúc các bạn móc len vui vẻ và có được những mẫu móc khóa xinh xắn. Chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.